Thời hành đô trong anh đi quang tiếng nước nghe tô người khu nhà tranh năm cánh ngoài ô sẽ xít đến ngày thuê nhà ta đang đứng lập bạc xa bóc niềm tin người Sài Gòn ơi ta đã về đây ta đã về đây. Thời hành đô trong anh đi quang tiếng nước nghe tô người khu nhà tranh năm cánh ngoài ô sẽ xít đến ngày thuê nhà ta đang đứng lập bạc xa bóc niềm tin người Sài Gòn ơi ta đã về đây ta đã về đây. Lướt qua năm mưa xuống một nhịp chân đi quê hương kêu gọi tiếng dịp từng đi tiến về Sài Gòn ta quét sạch giặc thù hướng về đồng bằng ta tiến về thành đô nước nhà chờ chân cuối là chân này tiến về đồng bằng giải phóng thành đô. Trong đời qua ta không khổ đau đã biến thành căm hờn dâng trên nhau sông sôi rất to sông đưa con rể vang mặc trong thành đô tiếng súng diệt quân đồng bào ơi giải phóng thời đây cùng cánh tự do tiến lên giết giặc giết thêm chân vòng tay tiếng bộ Sài Gòn anh đã đánh giặc đi tiến về Sài Gòn đã quét sạch giặc thù hướng về đồng bằng ta tiến về thành đô nước nhà chờ chân cuối là chân này tiến về đồng bằng giải phóng thành đô tiến về đồng bằng giải phóng thành đô. Mời các bạn nghe tin chiến thắng chúng tôi mới nhận được. Đúng 11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn đánh chiếm Dinh Độc Lập. Bộ Tổng tham mưu huyện Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện. Cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay trên nóc Dinh Độc Lập. Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng.